Phía sau Đức Thắng đây anh chị là trung tâm hành chính của Dầu Giây anh chị nhé. Trung tâm hành chính của Dầu Giây. Cái khu bên này là khu Dầu Giây Center City 1 và Dầu Giây Center City 2 này. Còn cái khu bên này là cái khu Giơ Linh City, bên chỗ chủ đầu tư Kim Oanh chuẩn bị triển khai nha anh chị nhé. Nằm ngay mặt tiền quốc lộ 1A và quốc lộ 20 luôn anh chị. Thì sắp tới đây anh chị nào mà quan tâm, muốn tìm hiểu, muốn nhận đặt chỗ booking sớm thì anh chị hãy liên hệ ngay cho em Thắng nhé. Đang đứng tại mặt tiền quốc lộ 1A tại vị trí dự án Giơ Linh City. Hiện tại cái khu vực bên Thắng đang chỉ tay kia là cái khu vực của dự án giai đoạn Dầu Giây Center City 1 và Center City 2 nha anh chị nhé. Nằm ngay mặt tiền quốc lộ 1A luôn. Thì cái khu dự án Giơ Linh City sẽ nằm đối diện với khu đô thị Dầu Giây Center City 1 và Dầu Giây Center City 2 nha anh chị nhé.